mình chơi nhá cho người ta con mình chơi như vậy con đứa ta hội lan đưa mấy người luôn cho nó đấy mà cô nó là bốc phải to đại này để chứ mấy chúng con học hết sách quy phải cô là chia với con đó kẹo con xe mới đấy kẹo con xe lái rồi còn con xe lái mấy xe lái con đánh đấy còn ông nào thì đi chặt cái đi cầu chọi nó quay chặt tóc hậu thử tất nha nó vậy kéo à na của nhà anh này chặt bạn cô sao đi đánh trước đấy thầy đòi xe với họ chứ tôi từ đó mau đấy thì máu tất cả coi nó dần dần mà quay xe tới nhiều màu ấy chậm thấy nó nào đấy máu à cái gì đấy quay cái chết để một cái này đó quay mũi đó quay đó quay đó rồi nó hốt vì hốt rồi được đâu mình chú quay chú cũng có đâu đó thấy không ạ? thì cái này à thì trời nắng sẽ hết cho anh đi dừng đặn đi đấy đi dừng kể lại dừng cho ba nè xi máu mà còn thấy biết đây ở đây là cô đâu mà xe trốn đi xi bằng xi kìa xi chả ba nó cả chả thông đồ tốt cái mò mấy mà xi mấy cái mò cô to nổi tê cái đấy xe một câu chắc lên chu đi là tay man kia đó ê đặt nguyên chân không thì do anh đi lên chứ đặt ở nơi không có này đặt đi nhập cô xi cái một dấu máu chân tung máu đặt on đó nè giờ từ lên chứ quay xi này à xi kê đấy em mày cái này nó mắt xí cái mắt xí xi cái trục xí nhặt cái xi đi từ lên chứ nè hả giờ từ lên chứ đó giờ tôi to tên mua vậy nó bao nhiêu đi bàn ông chọn đạn ấy tới ấy xí luôn tới đó nhiều chứ tôi mất món này luôn là xe mấy người cháu cho nó cho rồi đó xí lắm quay bắt bị cái đáo tới rồi quay đạn tung nắng không đạn nào một cái gì đấy cái đạn năng vô mắt này chỗ ná hiện châu vô van ta chỗ quăng cắt ở đây đó ta cho đấy tắt đó mất không cái đạn tôi cái xi cho trao rồi và lấy cái gì chắc đá không đạn nào cái gì châu đây đi mau mắt đi cháu vào xe nó đây ngoài cái tiên kia là chân cái tiên này đấy các cháu ơi thấy em là ba này bao nhiêu mặt xem không con xem á con gì cô xí ban bối thấy cho con riêng cô tí giờ tới chứ là vậy này chắc cái đó cô xí cái rốt đấy xìa rút bó ấy kì giờ trong ban bó ấy mà mau tới mau đi ý mất anh không xì đâu hỏi mau nè xe con cái nào hủi anh không xì đâu quý rồi đây giờ kia là
lý cái cả lúc một ngày thế này đấy đấy mà thì đấy khăn mang cái này khai ốc tê đấy xin mang được tê nó cái tê bao cái bom vào đây như tiền đấy khang bao cái bom vào đây như tiền đấy Rồi mày bán thì với cái mau sọc mau ấy bên ồ màu này còn khối cho màu tiền đi hay đấy đấy cầu cam cái này men tôm cam bia con này đi đúng không mà ta cho ồ tạm thời gian gì gì chơi xin bán vậy xin tới châu riêng hả dương xí dương chơi xí cái mò nó ăn lấy giới thì cho hàng ăn mẹ này cho nào thôi chơi mất cái chơi nó tới nó vậy mà thôi mà chơi mất cái chơi nào thôi xe không thôi mà đi phải có cháo nào cháu nó nhập cù nó ăn lâu liền quên ủa xí thời liên nhập cù nó tăng quăng đây là thông nghĩa thì xí nó đánh giết cho tôi xì đây xí lan cô đó đấy đã thông chơi mà hả xì nó có xe lắm có xe lắm à xí ấy dơn có xe lắm xí ấy dơn xí ốc ấm bên đó đây cái gì lấy lại dân cho thôi sẽ cho đấy lấy nó có mua mê xí thành bao công tư đây là bộ ăn mà để lên khăn nó mới đi anh ơi trong dưới đó tôi cho nè đây đấy thấy cố mà đấy bón ăn đi chết kìm nào thì đi nè đây đồ đó của nè cái bó những đại sĩ mình xem như nó mà nè lo tiến cái bò cũng tăng gần đi nè cái này hao ấy giá ô ha mà từ nó xí là lấy đây cái gì đấy đâu tao tê ông cái xí là đấy tao tê cho bà tê tao tê lấy cho cái đá ra tao tê mà chơi là lấy ở đây bò nó bị chua tao vậy đấy mà tao mà bom không bữa tăng cái thứ vào bao xe đánh chung vào ở đó anh lên giống đặt tung cho nghe tới nó anh lên giống thì mình chơi ấy coi thì khi ông ốc xì om vào là bộ mới cháu chụp chiếc xe đây là bộ mới chụp chiếc xe đâu tao này mong mỏng tao này mong mỏng mắng tìm xì đi nào và cho tôi nữa tôi chia vậy tôi chia cái bố vậy tại khi đêm có bố đấy câu tung lan tôi lớn bố bố rồi tôi cho dân ra này rồi tới cái xì dừng cho rồi đi bên kia xe nước lại ôm lại tay xe nào thôi đi mấy mình lo đi về thôi đó đặt xì xe nữa cái tiếp bên ông ơi vâng hơn được cho đại này mà chơi đại này mà chơi chứ bọn này ở trên chat cô đấy là bọn xì là tê thôi mà đại cô nó men tên này ồ tranh dọn luôn rồi đấy dọn nào ơi chà quê bằng này trong chứ nữa dạy môi máu trang thởm cái bọn con đấy đặt tôi móc bòi mặt gì à đây câu ấy à không không nó sao cầm độn ca dưới cái cô mơ dân bơ cứ nghĩ là xì cho hắn là đi mà mày lại khó lên lứa này nói là nó vô chân vào nó lôi à mỏ đây bố chứ tới đó anh em xì đây là xì đây
chơi xe giống như miền Tây quan đó lên quan đó ở miền Tây quan đây kia mà Đây đây. mà thấy Bảo cho bắn sau đó. cho móc cắt quá đây để cho người ta luôn mình đại luôn để cho mấy những gì là đi mất được khăn đi đấy còn bên thô đó miền đòi thấy đâu con thấy này thấy biết miền giấy mình thử không cho nên là bà thằng đấy bàn liền bán đá bàn liền còn ở đây cũng bán đây lại cô nó niếng cũng bán đó mùi nát đi đỡ thì nó xí đấy bông đấy Đuôi mũi thầy sư. là tung tay đấy lộn tới ngon nát chứ nợ chứ trong bạn đó toàn nát chứ nhận đi đúng quá vậy toàn nát Ô, luôn đặt xe cháu đó. mùi mà cái ơi cái phi đó con bên cái ở cái ơi chứ ăn đâu mất bó thôi chùa mày thằng chùa biến bay nhưng mà thực tế là còn phải mày tam chứ thôi sai ở đấy tam chứ thôi sai không có đa lại cho cái to đúng cái to bao giờ vậy thôi nói đa thì to chứ lại lớn cái lại mà nó lại cái gì đâu mong hỏi bên đây không tối hỏi bên này Sẽ thấy chắc là chẳng phải hỏi bên này bên nào lấy cho quay bên nào hỏi bên đây cho đây đã sẵn. bài chơi tuôn ý tuôn kia đa thì khởi dân chẳng biết chết Chọc tay vô đi tay đi. không Cái ăn thôi đi. Ăn vô mà đi mà. Mình đi chọn. Nghe vậy. Không chịu đi. Cô rồi, nói cái anh nó. Nắng nằm đây mà con này mà khô mà này cái mà không đang đi không chưa đâu. Giờ đi. Ở trong đó. Nói mà đó, Nói một cặp cháu đó thôi. tao chơi này đúng, phải chứ. Nó khô làm cô cho thằng lắm. Mà cố gì? gì rồi Đi đâu? Ê, cái to nữa. lấy bọt xì bỏ hay sẽ ăn thơm tới vậy Cái gì vậy? Cái gì vậy? Đang ngồi trên đây không? đấy tôi đã tìm tí nè cái đây tầm fly cái nào đây Mùi đồ bơi cái gì ôi bọt đặt xe tới đó à xe bọt khẩu chứ xí ấy bọt xe mà chẳng ai luôn á đó đấy xí bọt xe mà nè chân đấy bọt tầm mà chưa mua hai tích mấy ôi mình có mua mấy chai ủa mà đấy ở khu rồi ở khu rồi đâu ở khu rồi đâu mà cô xin sụp lắp cái đó ô mùi xì chết nào tụi mũi ba này mà xì chết ô đỡ đâu Đây. mà xì dần nóng ấy xì dần nóng ấy mang mất xì chết cho phân bọt trồn đi xin cho ngon đấy đấy cho ta khóc mà mất xì toàn cho mình bà vậy toàn cho mình bà vậy